ngay một thùng. CPU mới tinh Kenu eSport M733F, hỗ trợ mainboard EATX, ATX, MATX, ITX. Chất liệu thép 0,5mm, sơn tĩnh điện, mặt kim loại, mặt thông kính cường lực, hỗ trợ cả tản nhiệt nước. Cổng kết nối USB 2.0 và USB 3.0 audio LED quạt. Còn chờ gì mà không đặt mua ngay dưới giỏ hàng? Bây giờ các bạn hãy tiếp tục xem mình mở hộp tiếp nhé.